Anh cho rằng tội lỗi của mình không thể tha thứ, không chút do dự, anh giơ súng lên tự nhắm vào mình. Bình tĩnh, hạ súng xuống, hạ súng, dừng lại, hạ súng xuống. Nhanh lên, ngăn anh ta lại, đừng nóng vội. Nhanh lên, ngăn anh lại, đừng nóng vội. Tối qua, anh bất cẩn gây ra hỏa hoạn khiến 3 đứa trẻ thiệt mạng. Hai cảnh sát với vẻ mặt thương cảm ghi chép lời khai của kẻ sát nhân này. Người đàn ông cúi đầu, mắt lệ nhòa, chi tiết mô tả thảm kịch tối qua. Anh và bạn bè chơi ở nhà rất khuya, vợ anh lấy lý do bọn trẻ đang ngủ mà khuyên mọi người nên về, nhưng Jack vẫn đắm chìm trong niềm vui, một mình uống hết phần rượu còn lại, thêm vài khúc củi rồi ra ngoài mua rượu. Trên đường đi, anh không chắc mình đã tắt bếp chưa, nhưng vẫn cứ tiếp tục đi. Khi trở về nhà, một biển lửa trước mắt khiến anh gần như sụp đổ. Đám cháy kéo dài đến tận ngày hôm sau mới được dập tắt. Cảnh sát cứu hỏa tìm thấy 2 chiếc túi đen trong đống đổ nát, là 2 cô con gái mà anh yêu thương, còn cậu con trai út đã bị thiêu thành tro. Người vợ đau khổ tột cùng, ngất xỉu, đã được xe cấp cứu đưa đến bệnh viện. Người đàn ông kể xong câu chuyện rồi rơi vào im lặng, chờ đợi phán quyết của pháp luật, nhưng cảnh sát không trách mắng nghiêm khắc, mà ngược lại nhẹ nhàng an ủi anh ta hãy chấp nhận hiện thực, bởi vì quên tắt bếp không phải là hành vi phạm tội. Cảnh sát còn chu đáo sắp xếp xe đưa anh ta về nhà. Tuy nhiên, sự quan tâm này càng khiến anh ta đau khổ hơn. Anh ta khao khát được trừng phạt, thậm chí là chuộc tội bằng chính mạng sống của mình. Anh ta hoàn toàn không hiểu được thiện ý của cảnh sát. Khi một cảnh sát đi ngang qua, anh ta đã giật lấy súng của người đó trong cơn xúc động, rồi không chút do dự chĩa vào bản thân, nhưng vì súng đã khóa an toàn nên không thành công. Cảnh sát nhanh chóng ngăn cản anh ta. Đám cháy không chỉ phá hủy nhà anh ta, mà còn phá hủy cả cuộc hôn nhân của anh ta. Anh ta rời Manchester và đến Boston một mình. Giờ đây anh ta sống trong một căn phòng tầng hầm tối tăm, gánh vác những công việc lặt vặt phức tạp của 4 tòa nhà. Nhiều năm qua anh ta âm thầm cống hiến nhưng không được người khác công nhận, vì vẻ mặt lạnh lùng của anh ta, cộng thêm việc mất đi niềm tin vào cuộc sống, khiến anh ta như một xác sống. Nhưng ai có thể hiểu được nỗi đau trong lòng anh ta? Đám cháy không chỉ phá hủy nhà anh ta, mà còn phá hủy cả trái tim anh ta. Có lẽ chỉ có thời gian mới có thể từ từ chữa lành vết thương, giúp anh ta tìm lại ý nghĩa của cuộc sống. Nhưng anh ta đã đánh mất đi nhân cách của mình rồi. Có những cô gái xinh đẹp đến làm quen với anh ta, nhưng anh ta lại phớt lờ. Có 2 người đàn ông thì thầm trò chuyện, anh ta lại lầm tưởng họ đang bàn tán về mình, liền bước tới đánh nhau. Đêm xuống, anh ta trở về căn phòng hầm tối tăm đó, chỉ ngồi chết chân trên ghế sofa, nghe tiếng tivi, trầm tư suy nghĩ, rồi chìm vào giấc ngủ giữa những tiếng ồn ào. Loại cuộc sống này không biết là sự vô cảm sau khi tê liệt, hay là sự bình tĩnh bất thường sau khi tuyệt vọng. Anh ta dần quen với cuộc sống tăm tối như vậy, cho đến một ngày, một cuộc điện thoại đã phá vỡ cuộc sống tù túng ấy. Đầu dây bên kia là nhân viên tổng đài của bệnh viện trung tâm quê nhà, nói rằng anh trai anh ta đang nguy kịch. Jack vội vàng lái xe đi, sau khi vượt qua vô số con đường và cây cầu, cuối cùng cũng đến được một bệnh viện ở Manchester. Khi anh ta bước vào cánh cửa sắt lạnh lẽo đó, thì nhận được tin anh trai đã qua đời. Cuối cùng anh ta cũng không gặp được mặt lần cuối. Trong lòng Jack có chút gợn sóng, nhưng nhanh chóng che giấu nỗi buồn bằng vẻ mặt lạnh lùng, mang theo nhiều cảm xúc phức tạp rời khỏi bệnh viện. Anh ta chuẩn bị đến trường đón cháu trai, vẫn chưa biết chuyện gì xảy ra. Tuy nhiên, trên sân băng, chú cháu trai vốn bình thường bỗng nhiên lao mạnh về phía đối thủ, 2 người xô sát với nhau. Huấn luyện viên chạy đến kéo cháu trai ra, nhưng cậu ta lại chửi bậy, thể hiện sự phản nghịch cực độ. Tất cả những hành vi bất thường này bắt nguồn từ việc cháu trai nhìn thấy chú Jack. Sự xuất hiện của Jack có nghĩa là chắc canh bố của cậu ấy đã gặp chuyện. Vì vậy, khi cậu nhìn thấy Jack, nỗi sợ hãi và lo lắng trong lòng đột nhiên bùng nổ. Đến bệnh viện, cháu trai chỉ liếc nhìn người cha đã khuất, rồi quay người rời đi. Có lẽ cậu không yêu thương người cha của mình. Đêm xuống, cháu trai gọi một vài người bạn đến nhà tụ tập, tiếng cười đong đầy không gian tĩnh lặng. Jack làm tròn trách nhiệm của người lớn, đặt pizza cho bọn trẻ, còn bản thân anh chỉ ăn bánh mì khô. Ăn xong, anh trở về phòng, cô lập nỗi cô đơn và đau khổ với thế giới bên ngoài. Vài giờ sau, cháu trai do dự hỏi anh có cho phép các cô gái ngủ lại không. Câu hỏi bất ngờ khiến anh sững sờ, ánh mắt thoáng qua vẻ bối rối. Jack im lặng một lúc, trả lời rằng không sao cả. Anh còn có thể nói gì nữa? Anh là người cha vừa mất con, là người em trai vừa mất anh, là kẻ thất bại trong hôn nhân. Anh còn có quyền quyết định gì nữa? Số phận đã đẩy anh xuống vực sâu. Lúc này anh giống như một chú cừu lạc lối, chỉ có thể để mặc cho những thay đổi xung quanh. Dưới vẻ ngoài lạnh lùng của anh ta, chỉ là những vết thương không lành và những nút thắt không thể gỡ nổi. Cháu chúc chú ngủ ngon. Cháu cũng vậy. Ngày hôm sau, luật sư thông báo di chúc của người anh trai, chỉ định anh ta làm người giám hộ cho cháu trai và chuyển toàn bộ tài sản cho anh ta. Điều bất ngờ hơn nữa là anh trai còn để lại tiền chuyển nhà, mong anh ta chuyển từ Boston về Manchester và bắt đầu lại cuộc sống cũ. Rất khó hiểu tại sao anh trai lại chọn anh ta làm người giám hộ, bởi vì anh ta hoàn toàn không thể chăm sóc ai cả. Nhưng chấp nhận sự ra đi của người thân là một bài học tất yếu của cuộc đời. Cuối cùng, Jack đành phải gánh vác trách nhiệm người giám hộ. Trong di sản còn có một chiếc thuyền buồm, nhưng với Jack thì vô dụng. Anh ta định nhờ bạn thân của anh trai, Joe, giúp bán lại. Sau khi cháu trai kết thúc học kỳ, họ sẽ chuyển về Boston. Joe nói rằng cháu trai có thể ở tạm nhà anh ta vào cuối tuần. Jack chợt thấy tia hy vọng, vội vàng hỏi Joe có muốn nhận nuôi cháu trai không, nhưng Joe đã có vài cô con gái, không thể chăm thêm nữa. Thực ra, cháu trai không muốn chuyển đến Boston, ở đó có bạn bè, ban nhạc và 2 người bạn gái của cậu ấy. Cậu không hiểu tại sao người chú lại nhất quyết muốn đến Boston. Mùa đông giá lạnh khiến đất cứng như sắt, xác của anh trai chỉ có thể chờ đến mùa xuân mới an táng được. Trong khoảng thời gian này, anh ta chỉ có thể nằm yên lặng trong nhà xác lạnh lẽo, cách biệt với thế giới bên ngoài. Buổi tối, khi cháu trai mở tủ lạnh, thì không cẩn thận làm rơi thịt đông lạnh. Khi cố gắng đặt lại vào, cơn đau buồn bất chợt ập đến khiến ngón tay cậu run rẩy, không tài nào đóng được cửa tủ lạnh.
Những miếng thịt đông lạnh lạnh lẽo ấy khiến cậu nhớ đến người cha trong nhà xác, hình ảnh ấm áp và quen thuộc ấy giờ đây chỉ có thể tồn tại trong ký ức của cậu theo cách này. Cậu không thể kiểm soát được cảm xúc nữa, nước mắt tuôn rơi như vỡ đê, cậu bật khóc nức nở, cho đến khi Jack đến an ủi. Cháu làm sao vậy, bị bệnh à? Cháu không biết. Cháu thấy rất lạ, có một nỗi sợ hãi không hiểu vì sao mà xuất hiện. Ai trong chúng ta cũng đều có những điểm kích hoạt cảm xúc tinh tế, đôi khi chỉ vì những chuyện nhỏ nhặt, chẳng hạn như không đóng được cửa tủ lạnh, đá ngón chân vào góc bàn, hay ra ngoài mà không tìm thấy đồ vật nào đó. Những khoảnh khắc bình thường ấy lại có thể gây ra sóng gió trong lòng, khiến người ta không kìm được nước mắt. Người ngoài có thể cho rằng đó là chuyện nhỏ, nhưng chỉ có bản thân chúng ta mới biết đằng sau đó ẩn chứa những cảm xúc và câu chuyện như thế nào. Ngày hôm sau, Jack tỉnh dậy trong phòng của anh trai, đến bên cửa sổ, ngẩn ngơ nhìn ra ngoài. Manchester bên bờ biển vẫn yên bình như thường lệ, dường như mọi thứ vẫn chưa thay đổi, ngay cả những cơn mưa dịu dàng nhất cũng có sức mạnh thấm vào tận tâm can. Jack đột nhiên đấm vỡ cửa kính. Cháu trai nhìn thấy tay Jack bị thương, băng gạc và vết máu lặng lẽ kể về nỗi đau của người chú. Trong lòng cháu trai dấy lên sự đồng cảm, dường như qua vết thương đó thấy được nỗi đau và sự giằng xé trong lòng người chú. Trong lễ tang trang trọng của anh trai, cháu trai một mình gánh vác trên đôi vai nhỏ bé, tự nhiên tiếp đón khách khứa, thể hiện sự trưởng thành vượt tuổi tác. Lúc này, cậu bé trở thành chỗ dựa cho cả gia đình, còn Jack thì có vẻ lúng túng, lặng lẽ đứng ở góc phòng, thụ động đáp lại những người đến viếng. Sự xuất hiện của người vợ cũ cùng chồng hiện tại đã phá vỡ sự im lặng. Jack vẫn lạnh lùng như cũ, còn người vợ cũ thì không ngừng rơi lệ. Sau tang lễ, người vợ cũ tình cờ gặp Jack trên đường, cho anh xem đứa con trai nhỏ mới sinh. Jack cố gắng giữ bình tĩnh, giọng nói toát lên vẻ xa cách. Anh ta chỉ muốn nhanh chóng rời khỏi nơi này, nhưng người vợ cũ muốn nói chuyện với anh. Em hy vọng anh hạnh phúc, chúng ta có thể cùng ăn chưa không? Em đang nói về em và anh phải không? Đúng vậy, đúng vậy. Trước đây anh đã nói với em rất nhiều lời quá đáng, không? Em biết anh chưa từng. Có lẽ anh không muốn nói chuyện với em nữa, nhưng trái tim em đã tan vỡ, vĩnh viễn không thể lành lại. Em biết trái tim anh cũng tan vỡ, nhưng anh không cần phải gánh chịu những lời anh nói với em. Anh đáng bị đày xuống địa ngục. Không không không, anh thực sự rất hối hận. Điều này em không thể hiểu nổi. Anh yêu em. Xin lỗi, anh phải đi rồi. Chúng ta không thể cùng ăn trưa được sao? Thực sự rất xin lỗi, nhưng thôi vậy, anh đã nói đủ rồi. Anh không thể cứ chìm đắm trong đau khổ như vậy được. Em không có, em không, em không có, em không, em. Người yêu, anh muốn em được hạnh phúc. Người yêu, khi anh gặp em ở đây, anh chỉ muốn nói với em rằng, anh cũng muốn nói với em. Làm ơn, anh. Thật sao? Anh làm sao vậy? Anh cũng không biết mình làm sao nữa. Anh không muốn làm em đau khổ. Tôi chỉ muốn nói cho em biết. Tôi sai rồi. Em không, tôi phải đi rồi. Xin lỗi, xin lỗi. Trên bờ vực của sự sụp đổ tinh thần, Jack cuối cùng cũng trốn thoát khỏi hiện trường ngột ngạt đó. Anh ta đến quán rượu, cố gắng dùng rượu để gây mê bản thân, để quên đi nỗi đau trong lòng. Tuy nhiên, dưới tác dụng của rượu, anh ta đã xảy ra xung đột với người khác. May mắn thay, Joe đã kịp thời xuất hiện cứu anh ta và đưa anh ta về nhà mình để kiểm tra vết thương. Ở đây, anh ta cuối cùng cũng bật khóc. Bản thân anh ta cũng không biết tại sao lại khóc. Có lẽ là vì thấy vợ đã bắt đầu cuộc sống mới, khiến anh ta cảm thấy mất mát vô cớ. Có lẽ là vì quá nhớ thương những đứa con đã khuất, khiến tình phụ tử của anh ta như bị dao cứa rách. Hay có lẽ là vì sự ra đi của người anh trai đã gợi lên những gợn sóng trong lòng anh ta. Tình anh em sâu đậm giờ đây chỉ còn là bụi thời gian. Một phần lớn trái tim anh ta đã bị vô tình cào xé. Tiếng khóc chợt xuất hiện đó, có lẽ chỉ là tiếng thét câm lặng của sự bùng nổ cảm xúc. Trong khoảnh khắc này, anh ta không còn là người đàn ông mạnh mẽ nữa, mà chỉ là một người lạc lối, một linh hồn cô đơn lạc mất phương hướng trong biển cả của nỗi buồn. Trở về nhà, Jack cố gắng hâm nóng súp cà chua để ăn lót dạ, nhưng sự mệt mỏi của cơ thể và tác dụng của rượu khiến tinh thần anh ta trở nên thoải mái, thậm chí quên cả việc tắt bếp. Mùi khét lẹt lan tỏa khắp gian bếp nhỏ. Trong trạng thái mơ màng ấy, anh ta dường như nhìn thấy hai cô con gái bị thiêu chết trong biển lửa. Anh ta đột nhiên tỉnh giấc khỏi cơn mê, hoảng hốt phát hiện khói mù mịt khắp nhà, vội vàng chạy vào bếp và tắt bếp ga. Điều này lại khiến anh ta hoảng loạn. Anh ta sợ thảm kịch hỏa hoạn lại xảy ra, sợ mình vô tình làm hại cháu trai. Sau đó, anh ta quyết tâm tìm người nuôi, thảo luận nghiêm túc về vấn đề người giám hộ của cháu trai. Anh ta thành thật bày tỏ sự bất lực của mình, thật sự không thể chăm sóc ai cả, huống chi là một đứa trẻ đang lớn. Anh ta hy vọng Joe có thể trở thành người giám hộ của cháu trai. Về đến nhà, Jack kể cho cháu trai quyết định này, giải thích Joe đã đồng ý làm người giám hộ và toàn bộ tài sản của cha cậu ấy sẽ sớm được chuyển sang tên Joe. Cháu trai có thể tiếp tục ở lại Manchester, không cần phải cùng anh ấy đến Boston. Chẳng mấy chốc mùa xuân sẽ đến. Đất đóng băng bắt đầu tan dần, xác của anh trai cuối cùng cũng được yên nghỉ. Trong mùa xuân này, anh ấy được nằm yên dưới lòng đất, yên nghỉ trong nghĩa trang tĩnh lặng. Còn Jack thì vẫn phải tiếp tục sống, khởi hành trở về Boston. Giờ đây cuộc sống của anh ta đơn giản hơn nhiều, chỉ cần phụ trách điện nước của hai tòa nhà. Nhưng dường như tâm trạng anh ta không vì thế mà dễ chịu hơn, vẫn là một khuôn mặt khó chịu, luôn đối phó qua loa với cư dân. Thái độ của anh ta khiến cư dân khó chịu, nhưng cũng có người có thể thấu hiểu nỗi đau trong lòng anh ta. Có lẽ anh ta có thể tự chữa lành vết thương lòng và từ từ vượt qua khó khăn, nhưng điều này thực sự rất khó.
Có người nói thời gian là liều thuốc chữa lành mọi thứ, sự trôi chảy chậm rãi của thời gian có thể dần làm mờ đi những vết thương trong lòng. Tuy nhiên, liều thuốc này lại mang theo một ảo ảnh, khiến con người ta trong sự trốn tránh lại mong muốn nó có thể rửa sạch tất cả những ký ức đau buồn. Nhưng nỗi đau thực sự lại như hình xăm khắc sâu vào tận tủy xương, ngay cả thời gian trôi qua cũng không thể nào xóa nhòa được mãi mãi. Sau khi trải qua những đấu tranh và đau khổ, cuối cùng chúng ta sẽ phát hiện ra, thời gian chỉ mang lại sự an ủi nhất thời. Những ký ức mà chúng ta cố gắng quên đi, vẫn cứ như những tảng đá đâm sâu vào tận đáy lòng. Khi chúng ta cố gắng ngược dòng thời gian, những ký ức đã từng bị anh ta trốn tránh sẽ ùa về như thủy triều, ngập chìm anh ta trong những hồi ức bất tận. Dù đã là mùa xuân, nhưng gió biển Manchester vẫn lạnh lẽo, giống như những lưỡi dao sắc bén đâm sâu vào tận xương tủy, cắt xé những vết thương không thể lành lại. Mặc dù nhiều người nói với anh ta, việc quên tắt bếp không phải là lỗi không thể tha thứ, nhưng anh ta vẫn không thể nào quên được, bởi vì không phải ai cũng có thể dễ dàng hòa giải với chính mình. Anh ta từng cố gắng vùng vẫy, nhưng dù có cố gắng đến mấy, cuối cùng nỗi đau cũng kéo anh ta vào bóng tối bất tận. Một lần nữa trải qua sự tra tấn dã man ấy,